xin kính chào quý vị và các bạn đã đến với kênh của mình. Kênh của mình là kênh sửa chữa đồng hồ Đức Thắng. Trong những ngày tháng năm vừa qua, Đức Thắng có dịp đến các tỉnh miền Tây và những gì Đức Thắng đã chứng kiến cuộc sống nơi đây. Các bạn có thể thấy ở một khu làng ngay xã Tiểu Cần của tỉnh Trà Vinh. Đấy, chúng ta có thể thấy là đi sâu vào cái rạng dừa, vườn dừa của những người dân nơi đây. Cuộc sống nơi đây Thắng nghĩ là còn rất là vất vả. Đây là ngôi nhà của người dân ở Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh. Gia đình đã để lại căn nhà này và đã lên thành phố làm rất là nhiều năm, chưa có dịp về quê. Đất đai nơi đây rất là rộng, nhưng chủ yếu là trồng dừa, cấy lúa. Họ rất ít quan tâm đến làm nhà, xây nhà để cho có cuộc sống tốt hơn. Họ chỉ làm ăn qua ngày. Vì vậy mà các bạn cũng thấy dân ở miền Tây, khi mà chúng ta đến tận địa phương họ, khi chúng ta đến tận địa phương, tận nơi ở của họ, chúng ta mới biết được cái cảnh làng xóm của họ như thế nào. Rất là vất vả. Đức Thắng đã đi rất là nhiều vùng thành công thì anh và dịp này thì Đức Thắng có dịp đặt chân đến các tỉnh miền Tây như Trà Vinh, Long An, Bến Tre, An Giang, Vĩnh Long, Trà Vinh, Cần Thơ và một số địa phương khác. Đức Thắng vẫn chứng kiến là đất nước mình còn một số nơi còn rất là nghèo, dân mình còn vất vả lắm. Đây các bạn có thể thấy là cái chứng kiến một ngôi nhà của đôi vợ chồng, trong đó là hai đứa con, tất cả là bỏ nhà ra đi làm ăn, thế hàng dăm bảy năm nay họ không trở về để xây dựng, họ cứ đi mít. Hỏi hàng xóm thì họ bảo là làm cũng chỉ đủ ăn, không có tiền tích góp để có thể về quê xây nhà, con cái lên thành phố đi làm bỏ học. Tấm bằng em cách đây 3 năm, cháu bây giờ còn rất là nhỏ nhưng vẫn là theo bố mẹ đi lên thành phố để trợ giúp và làm thêm. Các bạn thấy cuộc sống rất là vất vả, vận dụng trong gia đình không có gì đáng đánh giá ngoài. Trà Vinh để mua đất
thắng cùng với một số anh em đang di chuyển từ Trà Vinh lên Đồng Nai. Video của Đức Thắng xin phép đến đây được tạm dừng. Xin kính chúc quý vị và các bạn xem kênh có sức khỏe, dồi dào gia đình, hạnh phúc, an khang và